đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. La Vân Hy trấn an người hâm mộ sau khi để lộ thần sắc phờ phạc, vóc dáng gầy gò xanh xao. Bạch Lộc là sao nữ hiếm hoi có cảnh khóc sánh ngang với Dương Tử trong lứa tiểu hoa 90. Tối ngày 6 tháng 4, phim truyền hình Trường Nguyệt Tẩn Minh do Bạch Lộc, La Vân Hy đóng chính đã chính thức lên sóng. Trước khi phim phát sóng, đã chạm mốc 5 triệu lượt đặt xem trước, được cho là cao nhất trong lịch sử của nền tảng Youku. Sau khi phim lên sóng đã phá 10.000 điểm nhiệt độ nhanh nhất trong lịch sử nền tảng phát sóng Youku chỉ sau 29 giờ lên sóng. Nhưng trước thềm phim lên sóng, nữ chính Bạch Lộc đã vướng nhiều thị phi không đáng có với nữ phụ Trần Đô Linh của phim. Sợ gà nhà chưa đủ nóng, ông chủ Vu Chính còn thêm dầu vào lửa khiến cư dân mạng càng thêm ngán ngẩm. Cụ thể, chiều ngày 6 tháng 4, Vu Chính lên bài tuyên truyền cho gà cưng Bạch Lộc trên Weibo cá nhân. Không chỉ kêu gọi mọi người ủng hộ dự án mới của Bạch Lộc, biên kịch Vàng Xứ Trung còn đặc biệt làm thơ để ca ngợi tác phẩm này. Sau khi bài đăng được lan truyền, nhiều blogger phát hiện 4 chữ đầu trong bài thơ này của Vu Chính có thể hiểu là Bạch Lộc tất hỏa, nghĩa là dù thế nào gà cưng của ông cũng tỏa sáng. Hiện Vu Chính chưa lên tiếng đính chính về bài đăng gây tranh cãi của mình. Trên mạng xã hội, khán giả chia làm hai luồng ý kiến trái ngược nhau. Nhiều người cho rằng Vu Chính có ý tốt tuyên truyền phim cho nghệ sĩ của mình là điều bình thường. Vả lại, có vẻ như khán giả đang nghĩ quá xa, 4 chữ đầu trong bài thơ có thể hiểu như Trường Nguyệt Tẩn Minh mà thôi, Vu Chính thực sự bị oan. Tuy nhiên, số khác lại ném đá Vu Chính vì bài thơ của anh có thể khiến Bạch Lộc và phim mới bị vạ lây. Bởi từ lúc Trường Nguyệt Tẩn Minh bắt đầu tuyên truyền đến nay, đoàn phim nhiều lần bị tố cọ nhiệt quá đà, trước đó còn so sánh khóc với Dương Tử, rồi đọ thực tích với Hoa Thiên Cốt của Triệu Lệ Dĩnh. Dù phía ekip chưa lên tiếng về ý đồ cọ nhiệt trên nhưng phim đã không tạo được ấn tượng tốt trong mắt khán giả. Thậm chí, nhiều người dùng vì quá tức giận trước sự cọ nhiệt này mà quyết định tẩy chay cả bộ phim. Việc bộ phim cổ trang huyền huyễn Trường Nguyệt Tẩn Minh chính thức lên sóng vào ngày 6 tháng 4 đã khiến các mọt phim Hoa ngữ nhất là các fan của Bạch Lộc và La Vân Hy cực kỳ vui mừng. Trước thềm phim lên sóng, phía đoàn làm phim Trường Nguyệt Tẩn Minh đã tung ra rất nhiều hình ảnh và trailer để quảng bá phim. Gần đây, trên Đao Bần, cư dân mạng đang bàn tán về chủ đề tiểu hoa lứa 90 có cảnh khóc tốt nhất hiện nay. Theo đó, Bạch Lộc đã được xếp ngang hàng với Dương Tử. Có ý kiến cho rằng cảnh khóc của hai nàng mỹ nhân này đều rất tự nhiên, đong đầy cảm xúc và không về tạo cảm giác gượng gạo, khó chịu. Ngay lập tức, cư dân mạng đã chia làm hai phe để tranh cãi gay gắt. Một bên đồng tình với việc Bạch Lộc là một trong những tiểu hoa có cảnh khóc ấn tượng nhất lứa 90 hiện nay. Không chỉ trong Trường Nguyệt Tẩn Minh, trước đó ở Châu Sinh Như Cố, nàng gà cưng Vu Chính cũng đã khiến nhiều khán giả phải rơi nước mắt vì cảnh khóc quá chân thật. Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có nhiều ý kiến cho rằng Bạch Lộc tuy khóc tốt nhưng chưa thể sánh ngang với Dương Tử được. Trước đó, ở Hương Mật Tựa Khói Sương, cô nàng từng khiến khán giả ngỡ ngàng với loạt cảnh khóc xuất thần. Dù ở những cảnh nhí nhảnh còn gây nhiều tranh cãi, tuy nhiên nói Dương Tử là sao nữ diễn cảnh bi tốt đầu lứa 9X cũng chẳng sai. Hiện dân tình vẫn đang tranh cãi xem cảnh khóc của Bạch Lộc có thể sánh cùng Dương Tử hay không. Sau tranh cãi về cảnh khóc của nữ chính Bạch Lộc, thì các netizen lại quay sang ngoại hình của nam chính. Cụ thể, khi bộ phim Trường Nguyệt Tẩn Minh có sự tham gia của La Vân Hy và Bạch Lộc đã lên sóng những tập đầu tiên, ngoại hình của La Vân Hy đã trở thành đề tài được cư dân mạng bàn luận khắp các diễn đàn mạng xã hội. Theo ý kiến của nhiều khán giả, nam diễn viên được nhận xét quá gầy và cần phải tăng cân. La Vân Hy ngoài việc sở hữu khả năng diễn xuất ấn tượng cùng nguồn tài nguyên phim ảnh ổn định, anh còn được nhiều khán giả yêu thích bởi vẻ bề ngoài điển trai. Dù vậy, không ít lần nam diễn viên rơi vào tình trạng sa sút phong độ. Một trong những nguyên nhân khiến anh chàng thường bị tréo tên ở khắp diễn đàn lớn nhỏ là vì vóc dáng quá gầy gò. Trước những ý kiến trên, La Vân Hy ngay lập tức có động thái xoa dịu người hâm mộ. Trên mạng xã hội Weibo, nam diễn viên bất ngờ đăng tải hình ảnh đang xem phim do bản thân đóng cùng hai bát lớn đựng sầu riêng để bồi bổ cơ thể. Chỉ với động thái nhỏ này, anh chàng đã làm cho người hâm mộ trở nên yên tâm hơn. Hiện các thông tin về Trường Nguyệt Tẩn Minh vẫn đang nhận được độ thảo luận cao của các netizen.